Các bạn đã từng thấy nghệ thuật 3D thú vị như thế này chưa? Một chàng trai nước ngoài rất thích phục hồi nghệ thuật cho những bức tường bị hư hỏng. Sau khi được sửa chữa, những bức tường trông càng đẹp mắt hơn, chẳng hạn với chiếc vòng sắt lộ ra ngoài, anh ấy đã sử dụng công nghệ in 3D để tạo ra một chiếc bồn cầu nhỏ, khiến bức tường trở nên sống động hơn. Tiếp theo anh ấy tháo một ngón tay thừa ra và gắn nó vào ốc vít trên cột, rồi anh ấy lắp một vòng tròn vào ghế, có thể dùng để đặt trà sữa, một ý tưởng không tồi. Cuối cùng anh ấy còn tạo ra một chiếc máng ăn nhỏ xinh cho chim, vừa đẹp vừa hữu dụng.